Trần Vân xin gửi đến các bạn bộ truyện Vô Thường của tác giả Mạc Mặc, nhóm dịch Dùng Nhi. Chương 39, Hiển lộ dữ tợn. Đường môn ám khí, khí rời tay, nhanh, độc, chuẩn. Đánh lén như vậy cũng chỉ có 1-2 lần cơ hội. Chờ một khi đám người kia kịp phản ứng, Đường Phong còn muốn dùng ám khí giết người cũng không phải là chuyện đơn giản như vậy. Cho nên, sau khi hắn giải quyết sạch 2 tên hắc y nhân hoàng giai trung phẩm, một thanh ngân châm đã xuất ra ngoài rất khí thế. Phi đao thắng nhờ lực sát thương mạnh, phi châm thắng nhờ ẩn tàng. Cái chết của 2 người hoàng giai trung phẩm này tuy rằng khiến đám hắc y nhân đề cao cảnh giác hơn, nhưng mà mắt người căn bản là bộ vị không có bất kỳ sự bảo hộ nào. Tất cả mọi người chỉ kịp chứng kiến tay của Đường Phong vẫy nhẹ vài cái, dưới ánh mặt trời lóe ra vài đạo quang mang, liền có mấy người bịt kín mắt lại ngã xuống đất. Căn bản là không ai thấy được hắn xuất thủ như thế nào. Thậm chí ngay cả Bạch Tiểu Lại đứng một bên cũng không thể nào phát hiện ra. Đây chính là lợi ích của một đôi nhuyễn thủ, có thể xuất ra ám khí từ bất kỳ góc độ nào, dưới những tình huống không thể tin phóng ra ám khí giết địch trong vô hình. Những tên bị bắn trúng mắt lăn lộn trên đất, không tên nào mà không phải đã mù cả hai mắt. Ngón tay móc vào trong hốc mắt, nháy mắt liền chảy ra một thứ chất lỏng trắng đen lẫn lộn, còn kèm cả máu tươi. Chỉ trong nháy mắt đã xuất thủ đánh lén 2 lần. Hắc y nhân bên này đã mất 2 tên hoàng giai trung phẩm và bao hảo thủ luyện cương phẩm. Giết hắn, mau vận khởi cương khí, cẩn thận ám khí của hắn ta. Tới tận giờ phút này, tên mặt đen mới ý thức được Đường Phong này không phải là loại vô năng trong lời đồn đại. Ra lệnh một tiếng, những tên còn lại nhất tề vận chuyển cương khí, bảo hộ toàn thân. Nhưng thảm biến vừa rồi thật sự dọa cả bọn sợ tới mất mật. Những tên này thực lực không cao, tư chất bất hảo, gan đương nhiên cũng bé, đều là ỷ đông hiếp yếu. Đường Phong chỉ vung tay vài cái đã giết được 5 tên, bọn chúng không sợ sao được. Cho nên tuy đã dàn sẵn trận địa đón kẻ địch, nhưng lại không có tên nào dám tiến lên. Cả bọn đều giơ vũ khí chắn trước mặt, sợ Đường Phong lại bắn vào mắt của chúng. Lũ phế vật vô dụng, tiến lên cho ta, áp sát vào hắn thì ám khí của hắn cũng thành vô dụng, xong việc sẽ có 1.000 lượng bạc trắng chờ chúng ta. Tên mặt đen đứng cạnh vừa gào to, vừa giơ cao đại đao trên tay. Thần đao cùng cơ thể hắn nháy mắt đã dần lên một cổ quang mang màu vàng đất. Hắn bước lên 2 bước trên đất, liền xuất hiện 2 hố sâu cực lớn. Hiển nhiên là đại hán mặt đen đang điều động năng lượng cương tâm của mình. Tìm chết sao? Bạch Tiểu Lại vốn đang lo lắng cho Đường Phong, nhưng vừa thấy hắn thần dụng như vậy liền yên tâm. Song chưởng giơ lên quay sát đối chiến cùng tên mặt đen. Trừ bỏ tên mặt đen, chỉ còn lại 7 tên hắc y nhân đều liều mạng lao tới chỗ Đường Phong. Phạm là người sử dụng ám khí, khả năng cận chiến đều không được tốt. Cao thủ ám khí chỉ thích hợp phóng ra ám khí nhằm bắn người từ cự ly xa. 7 tên này ban nãy vì trong lòng sợ hãi nên nhất thời quên mất. Sau khi được tên mặt đen nhắc nhở, cả bọn liền phấn chấn tinh thần. Chỉ cần tới gần được Đường Phong, như vậy thì hắn nhất định sẽ trở thành vong hồn dưới đao. Hơn nữa lại thêm sức hấp dẫn của hơn 1.000 lượng bạc trắng. Cả bọn càng giống như mãnh hổ Hà Sơn dạo lòng trên biển, vô cùng hung mạnh. Nhìn thấy cả bọn đang lao tới chỗ mình, trong mắt Đường Phong chợt lóe qua tia sát khí. Không những không tránh né, ngược lại còn nghênh ngang đón trực diện. Có lẽ những cao thủ ám khí khác không quen cận chiến cùng người khác, nhưng đệ tử Đường môn thì không ngại. Thi triển ra bộ liên hoa, thân ảnh Đường Phong bỗng trở nên mơ hồ bất định như ma quỷ. Dựa vào độ mềm dẻo của thân thể này, các loại động tác không thể tưởng tượng được đều có thể thi triển ra. Lần trước gặp phải Diệp Trầm Thu, Đường Phong bất quá chỉ mới là luyện cương nhất phẩm, còn đối phương lại là thiên giai, nên Đường Phong đành bất lực. Nhưng hiện tại, nếu cả lũ tôm tép này cũng không giải quyết được như lần trước, Đường Phong cũng không xứng là kỳ tài trăm năm khó gặp của Đường môn. 7 người, 7 loại vũ khí, trong phạm vi không tới 5 thước, điên cuồng công kích. Kiếm quang chợt lóe, đao ảnh trùng điệp, nhưng sau một hồi điên cuồng tấn công, cả bọn mới bất ngờ phát hiện, ngay cả cái chéo áo của Đường Phong, bọn chúng cũng chưa chạm tới. Ngược lại, phản kích của Đường Phong lại khiến cho cả bọn phải kinh sợ. Hội thân cường khí quả thật đúng là một thứ đáng ghét. Phỉ đao trên tay Đường Phong bất quá
chỉ là loại phi đao bình thường nhất, tạm thời đảm đương trách nhiệm của trụy thủ, nhưng mỗi lần phản kích đều bị hộ thân cương khí của bọn chúng chặn lại, cũng không thể nào tạo thành thương tổn thật sự với bọn chúng. Trong cơn tức giận, Đường Phong tay phải cầm phi đao, tay trái móc vài cây phi châm, mắt nhìn sáu hướng, tai nghe tám phương. Một khi có tên nào buông lỏng, không lo bảo vệ hai mắt, lập tức liền bị một cây phi châm đâm xuyên qua. Tuy biết rõ mắt là bộ vị yếu ớt khó phòng bị nhất, nhưng bảy tên này trong lúc quần công Đường Phong không thể nào quan tâm bảo vệ nó mọi lúc mọi nơi. Một khi lộ ra sơ hở, sẽ bị một thanh phi châm chẳng rõ từ đâu phóng tới, xuyên thẳng qua. Một tiếng hét thảm thiết truyền tới, một hắc y nhân luyện cương cửu phẩm ôm mắt lùi về phía sau. Đường Phong lách người tiến lên, thừa dịp hắn đang hoảng loạn, phi đao trên tay đã nhanh chóng cắt đứt cổ hắn. Bạch một tiếng, đó là tiếng kêu yết hầu bị cắt đứt, máu tươi lập tức trào ra. Sáu tên phía sau liền nhân cơ hội vùng vũ khí chém tới, vị trí không có bất kỳ sự phòng hộ nào của Đường Phong. Đường Phong co người lại, linh hoạt luồn ra ngoài như một con cá chạch, thân thể gập lại tới mức không tưởng được, mặt áp sát mặt đất, lướt ra 3 trượng, tự như có thêm một cặp mắt gắn phía sau, tay khẽ vung, lại bắn ra thêm 2 thanh phi châm. 2 tiếng kêu la thảm thiết đồng thời vang lên. Đồng bọn không hiểu tại sao lại liên tiếp mất khả năng chiến đấu. Đại hán mặt đen cũng kinh ngạc không ngớt. Võ điện cùng tâm pháp tu luyện của hắn cũng không bị được so với Bạch Tiểu Lại. Tuy hai người hiện tại đều là hoàng giai thượng phẩm, nhưng thực lực của Bạch Tiểu Lại chỉ là tạm thời giảm xuống mà thôi. Càng cơ thiền giai trung phẩm vẫn còn đó, song chưởng trên dưới đồng thời tung ra, khiến tên mặt đen không kịp trở tay. Nếu không phải nhờ tác dụng cường tâm của hắn, giờ phút này đã sớm bại trong tay của Bạch Tiểu Lại rồi. Cường tâm của đại hán mặt đen là một khối kiên thạch, mượn sức mạnh cường tâm. Mỗi lần Bạch Tiểu Lại tấn công trúng hắn đều dùng cương khí cô đọng lại thành một khối khí trắng phòng ngự màu vàng vô cùng cứng rắn để bảo vệ mọi nơi bị đánh, triệt tiêu phần lớn thương tổn. Càng dùng tới sức mạnh của cường tâm, sức lực của đại hán mặt đen càng lớn vô cùng. Bạch Tiểu Lại cũng không dám đánh bừa với hắn, cho nên dù tên mặt đen này đang ở thế hạ phong, nhưng từ đầu tới cuối đều không gặp tình huống nào thực sự nguy hiểm tới tính mạng. Bạch Tiểu Lại cũng vô cùng phẫn nộ, nếu không phải nàng bị độc chất trong người chế trụ, không thể nào phát huy được sức mạnh của cường tâm. Nếu không tên kia đã sớm cháy thành than, làm gì còn đứng trước mặt mình dịu qua dịu lại. Hai người giằng co hồi lâu, nhưng vô luận là ai cũng tự hiểu. Một khi công kích của Bạch Tiểu Lại đột phá được phòng ngự của hắn, đánh tan sức mạnh phòng hộ của cường tâm, vậy thì tên đại hán mặt đen kia liền cầm chắc cái chết. Chương 40. Cựu tinh Liên Châu. Hơn nữa, đồng bọn không ngừng ngã xuống, lại thêm mỹ nhân trước mặt còn chưa vận dụng sức mạnh của cường tâm, nên đại hán mặt đen liền nghĩ đến việc chạy trốn. Ý niệm vừa sinh ra, mặt đen đại hán cũng không dây dưa với Bạch Tiểu Lại, ỷ vào một thân da dày thịt thô của mình, điều động sức mạnh của cường tâm, ngừng kết thành một vòng cương khí phòng ngự bao bọc khắp cơ thể. Dưới chân uy vũ sinh phong, bỏ chạy một mạch không dám quay đầu. Đôi mì thành tú của Bạch Tiểu Lại hiện lên một tia khinh thường. Tuy rằng nàng cũng không ngờ tên nam nhân này cư nhiên lại nhát gan sợ chết tới như vậy, bỏ mặt huynh đệ không lo. Nhưng tiếc là phòng ngự của đối phương sau khi đã điều động sức mạnh cương tâm lên thật sự rất xuất sắc. Chỉ dựa vào một đôi nhục chưởng thì trong thời gian ngắn không thể nào tạo thành thương tổn trí mạng cho hắn được. Trong nháy mắt, đại hán mặt đen đã chạy được hơn vài chục trượng. Khả năng phòng ngự và sức mạnh của tên này cũng khá xuất sắc. Ít nhất so với những người tu luyện ngang với hắn cũng cao hơn một đoạn. Nhưng mà tốc độ của hắn thì lại không bị được. Hắn vừa chạy, Bạch Tiểu Lại cũng lướt người lên, dùng hết khí lực đánh cho hắn chạy trối chết. Nữ nhân thối, ngươi còn dám đánh thì đại gia ta sẽ không khách khí. Đại hán mặt đen bị Bạch Tiểu Lại đánh đau vô cùng, cho dù phòng ngự tốt tới mấy thì cũng không chịu được công kích liên miên của Bạch Tiểu Lại. Xuất khẩu vô lễ, muốn chết sao? Bạch Tiểu Lại phượng mâu phát lạnh, nháy mắt sát khí bừng bừng, nàng lớn như vậy còn chưa ai dám mở miệng mắng nàng một tiếng nữ nhân thối. Bạch Tiểu Lại đánh một chưởng vào lưng tên đại hán mặt đen. Hắn đột ngột chúi nhụi về phía trước, trong miệng phun ra một búng máu. Tuy bị thương không nhẹ, nhưng lại khiến khoảng cách giữa hắn và Bạch Tiểu Lại bị kéo dài ra. Chân càng không dám dừng, ra sức đâm đầu chạy.
Hắn biết, một khi mình dừng lại thì nhất định sẽ chết. Chạy trốn mày ra còn có một con đường sống. Một cơn gió nhẹ bỗng thổi qua. Một thân ảnh nhanh như chớp lướt qua hắn, chắn phía trước mặt hắn chừng 10 thước. Đại hán mặt đen định nhãn nhìn kỹ lại, liền thấy người đó chính là Đường Phong. Tránh ra! Đại hán mặt đen bày ra tư thế chim ưng bắt thỏ. Trên mặt là một mảnh ngoan lệ, đại đao trên tay bùng lên uy vũ, không nói không rằng lao thẳng về phía Đường Phong. Vừa rồi đồng bọn của mình trùng ám khí, hắn cũng thấy được, cho nên khi hắn lao về phía Đường Phong, đã cố ý bảo hộ đôi mắt của mình rất tốt. Khóe môi Đường Phong hơi nhếch lên, lộ ra một nụ cười chế nhạo. Vừa rồi đối phương nhiều người như vậy, hắn đương nhiên phải tìm nhược điểm để ra tay, dùng tốc độ nhanh nhất giải quyết sạch sẽ sinh lực của địch nhân. Hiện tại thì... Một tiếng tăng nhỏ vang lên, tay phải của Đường Phong xuất hiện một chuôi phi đao hàng quang lóe sáng. Phi đao phản xạ lại ánh mặt trời, phát ra ánh sáng chói mắt. Cổ tay của Đường Phong xoay nhẹ, đem cường khí quán nhập vào trong phi đao, thân thể cong lại, tay phải vùng ra phía trước, mượn lực xoay người, phi đao xoát địa bay ra. Thân thể xoay lại, tay trái lộ ra, lại thêm 2 chuôi phi đao bay ra. Tiếp tục xoay người, tay phải xuất ra 3 chuôi phi đao, tay trái xuất ra vẫn là 3 chuôi như cũ. Tổng cộng 9 chuôi phi đao, trong thời gian nửa lần chớp mắt ngắn ngủi đã bị Đường Phong dùng toàn lực bắn ra ngoài giữa không trung. 9 chuôi phi đao này xếp thành một đường thẳng tắp, giống như một cây roi dài, đầu ngậm lấy đuôi, đuôi nối tiếp đầu, ở giữa đều cách nhau đúng một bàn tay, không sai một ly. Nếu có người đứng bên cạnh nhìn, nhất định sẽ vì thủ pháp ám khí của chiêu thức này mà khen ngợi hết lời. Nhìn phi đao cấp tốc phóng về phía mình, đại hán mặt đen nháy mắt như rơi xuống hầm băng. Phi đao càng lúc càng lớn lên, chính mình lại càng ngày càng thu nhỏ lại, khiến tận đáy lòng của hắn sinh ra một loại ý niệm không thể kháng cự. Đường đương, đường đương. Một tràng tiếng vàng liên tiếp truyền tới, nhưng ngày sau đó lại là một tiếng phốc 9 chuôi phi đao, toàn bộ đều đánh trúng một điểm duy nhất trên ngực của đại hán mặt đen, không sai lệch một ly nào. 4 chuôi đầu tiên trực tiếp đánh tan cường khí hội thân cảnh giới hoàng giai thượng phẩm của đại hán. 3 chuôi tiếp theo liền triệt tiêu khí tráng phòng ngự, chuyển hóa từ sức mạnh cường tâm của hắn. 2 chuôi cuối cùng đều cắm vào ngực hắn. 2 chuôi phi đao một trước một sau, không chút khoảng cách nào. Chuôi thứ nhất vừa cắm vào một nửa, sau khi bị chuôi thứ hai đánh trúng, toàn bộ trực tiếp chui vào trong cơ thể hắn. Thân thể đang hướng về phía trước mà chạy của đại hán đột nhiên dừng lại, lung lay một hồi. Khảm đao đang giơ cao trên tay cũng rơi xuống đất, tạo thành một tiếng len keng. Đại hán mặt đen cúi đầu nhìn trước ngực mình, bất lực đưa tay sờ máu tươi phun ra từ miệng vết thương, ngoài miệng vẫn nhẹ giọng nói: "Nhanh quá." Nói xong liền ngã nhào xuống đất ngay lập tức, mắt vẫn còn trừng lớn. Bạch Tiểu Lại từ sau đuổi tới, đôi mắt vô cùng khiếp sợ, nhìn chằm chằm vào Đường Phong. Đường Phong lúc này vẫn duy trì tư thế phóng ra phi đao, cả người hơi chúi về phía trước, đầu cúi thấp, hai tay một trước một sau giơ lên, ánh mắt u buồn mang chút bi thương, cả người là một cổ sát khí tung hoành ngạo thế. Cửu Tinh Liên Châu, một trong những thủ pháp phong âm khí cao nhất của Đường môn. Kiếp trước, Đường Phong chỉ có thể phát huy được 5 thành tinh túy, nhưng kiếp này nhờ có một đôi nhuyễn thủ như vậy, hơn nữa cũng tu luyện một chút vô thường quyết, Đường Phong cơ bản là có thể hoàn toàn khống chế thủ pháp này. Trời đất ơi! Bạch Tiểu Lại thì thào tự nói, vừa rồi nàng đứng phía sau đại hán mặt đen nên không thấy được Đường Phong xuất thủ như thế nào. Nhưng tên mặt đen này da dày thịt thô là vậy, nàng đánh nửa ngày cũng không thể nào đánh chết hắn. Nhưng Đường Phong cư nhiên chỉ dùng phi đao đã kết liễu được hắn. Ám khí, nếu không phải bắn trúng những điểm trí mạng, thì lực sát thương bình thường cũng không lớn lắm. Dù sao cũng không bằng đao thật kiếm thật chém trúng. Thứ hắn bắn ra thật sự là ám khí hay sao? Loại phi đao tầm thường này làm sao phá vỡ được hội thân cường khí của tên đại hán này? Làm sao lấy được mạng hắn? Bạch Tiểu Lại nghĩ cả trăm lần cũng không ra. Không biết tự lượng sức mình. Đường Phong phủi bụi trên người, mở một vò rượu mới, ngửa đầu uống một ngụm. Trong không khí tràn ngập mùi máu tươi tanh nồng, còn có mấy tên hắc y nhân bị Đường Phong bắn mù mắt nhưng vẫn chưa chết, đang lăn lộn dưới đất kêu rên không ngừng. Tới tận lúc này, Bạch Tiểu Lại mới vô cùng xấu hổ phát hiện ra, Đường Phong cư nhiên đã giải quyết toàn bộ địch nhân bảo vệ tấn công hắn.
7 tên bên này, cộng thêm 5 người lúc đầu hắn đánh lén thành công. Trong khoảng thời gian ngắn như vậy, chỉ một mình hắn đã đánh bại 12 kẻ thù. Trong đó có 2 tên là hoàng giai trung phẩm. Những tên còn lại thực lực đều cao hơn hắn không ít. Không chỉ như vậy, hắn còn đuổi theo, dùng âm khí giết chết một tên đại hán mặt đen, thực lực rất mạnh, một kẻ tu luyện tới cảnh giới hoàng giai thượng phẩm. Bạch Tiểu Lại trong lòng đại động, cho dù nàng là mùi mùi của thành chủ Bạch Đế Thành, dù nàng từng là thiên giai trung phẩm cường giả, cũng vì tốc độ giết người của Đường Phong mà không nén được cảm thấy kinh sợ, cảm thấy tự ti. Chẳng lẽ đây chính là tiềm lực của một người chỉ mới tu luyện luyện cương nhất phẩm đã có cường tâm? Chương 41: Không lưu người sống. Ngươi thật sự chỉ mới là luyện cương ngũ phẩm thôi sao? Bạch Tiểu Lại chần chừ hỏi. Trong tiềm thức, nàng tình nguyện tin rằng thực lực biểu hiện của Đường Phong bên ngoài chỉ là lớp vỏ ngụy trang. Cảnh giới không phải là tất cả, có rất nhiều cách để giết người. Đường Phong nhấp một ngụm rượu, ra vẻ cao thâm khó dò. Thủ pháp dùng âm khí này của ngươi là do ai dạy? Bạch Tiểu Lại không nhìn được liền hỏi. Tuy nàng không thể nhìn thấy rõ ràng, nhưng thủ pháp phong âm khí của hắn thật sự rất là huyền diệu. Cô muốn học sao? Để ta dạy cô. Đường Phong mỉm cười. Ai muốn học chứ? Chỉ là tò mò một chút thôi. Vẻ mặt Bạch Tiểu Lại có chút mất tự nhiên. Trước tiên không nói tới chuyện này. Đường Phong đến bên cạnh đại hán mặt đen, cầm khảm đao của hắn lên, sau đó đi tới bên người một hắc y nhân đã bị mù mắt, một đao chém xuống. Thủ pháp sạch sẽ lưu loát, một đao liền lấy mạng. Hắc y nhân ôm mắt không ngừng rên rỉ kia, phút chốc liền bất động. Mà trong đôi mắt của Đường Phong cũng không có bất kỳ thần sắc dao động nào. Thậm chí, một tay còn cầm bình rượu đưa lên rót một ngụm vào trong miệng. Tự như một đao vừa rồi của hắn không phải chém người mà là một khúc gỗ. Bà Tiểu Lại quay đầu đi, thân thể nhẹ run từng đợt. Nàng cũng từng giết người, nhưng bà Tiểu Lại đặt tay lên ngực tự nhủ. Tại thời điểm giết người, nàng không thể lạnh nhạt tới mức này như Đường Phong được. Hắn có thật sự là chỉ mới 15 tuổi hay không? Một thiếu niên 15, mỗi năm đều ở lì trong thiên tú, chưa từng tiếp xúc với xã hội bên ngoài, sao lại có thủ đoạn giết người quyết đoán như vậy? Hắc y nhân bị hắn bắn mù mắt, nhưng không chết tổng cộng có 9 tên. Đường Phong đi qua đó, mỗi tên một đao, toàn bộ đều chém đứt yết hầu. Có thể do cái chết của đồng bọn khiến mấy hắc y nhân còn lại khủng hoảng. Tới lúc Đường Phong đi tới bên người một hắc y nhân, hắn vô cùng hoảng sợ, liên tục lùi về sau, nhưng đôi mắt đã mù, căn bản là không thể nhìn thấy đường đi. Vừa lui lại 2 bước liền ngã xuống, thân thể run rẩy bò về phía sau, ngoài miệng liên tục cầu xin tha thứ. Đừng, xin đừng giết ta, ta có thể nói rõ thân phận của bọn ta cho người biết. Ta có thể nói cho người biết là kẻ nào đã sai bọn ta giết ngươi, xin đừng giết ta. Đường Phong ngồi xổm xuống, một tay vuốt nhẹ khảm đao, một tay đưa bình rượu đang cầm qua cho hắc y nhân, ôn nhu nói. Không cần sợ, uống một ngụm rượu đi. Hai tay hắc y nhân run run tiếp nhận vò rượu, nước mắt nước mũi chảy ròng ròng. Cảm ơn. Trong đầu hắn còn nghĩ, một khi đối phương đã mời mình uống rượu, vậy hiển nhiên là vì muốn biết được chân tướng vụ việc lần này. Nếu vậy thì mình vẫn có cơ hội sống sót. Nhưng không đợi được hắn đưa vò rượu đến bên miệng, lồng ngực bỗng nhiên đau buốt, sinh lực trong người nhanh chóng cạn mất. Tại sao? Hắc y nhân thì thào một tiếng, ngửa mặt ngã xuống đất. Đường Phong lấy lại bình rượu, khóe môi hiện ra một nụ cười lạnh. Người không cần nói, ta cũng biết rõ, kẻ nào muốn đưa ta vào chỗ chết. Đem mấy tên còn lại giải quyết sạch sẽ, Đường Phong mới bước khảm đao trên tay xuống, quay đầu nhìn về phía Tịnh An Thành, sát khí trên thân lại tái hiện. Bà Tiểu Lại đứng sau Đường Phong, nhưng không dám tới quá gần. Phần sát khí này tuy đã vượt qua mức thực lực bản thân Đường Phong nên có, nhưng không thể không thừa nhận, bên trong sát khí này còn ẩn giấu một cổ khí tức âm trầm khủng bố. Đây mới là lý do khiến cho bà Tiểu Lại chùn bước. Nhìn vào thân ảnh cao ngất kia, bà Tiểu Lại thậm chí còn có một loại ảo giác. Trong vòng 3 trượng, nơi Đường Phong đang đứng là một vũng máu tươi. Quanh thân Đường Phong cũng tràn ngập một cổ khí tức đỏ như máu. Nếu như bà Tiểu Lại đứng trước mặt Đường Phong, khẳng định là có thể nhìn thấy song nhạn của Đường Phong hiện tại đã biến thành màu đỏ tươi. Liệu gia,
Đường Phong cười lạnh trong lòng. Kế mượn đao giết người của Liệu Nguyên lúc trước có thể xem như vừa mất phu nhân lại thiệt binh. Lần này Liệu gia cư nhiên lại phái người tới con đường bắt buộc phải qua để trở về thiên tú của mình. Đường Phong vốn cũng chưa có ý định tìm tới Liệu gia sớm như vậy. Chuyện Liệu Nguyên đã chết, bọn họ cũng không biết. Cho nên Liệu gia vẫn không biết kế hoạch của gia tộc mình đã bại lộ. Cái này gọi là địch ở trong tối, ta ở ngoài sáng. Đường Phong cũng có thể chuẩn bị kỹ càng một phen. Nhưng không ngờ được, lần đầu tiên tới tỉnh An Thành, trên đường về đã bị phục kích. Xem ra, trong chuyện lần này, tộc Nguyên Đường cũng dính dáng không ít. Đường Phong chỉ nói qua thân phận của mình cho lão bạn tộc Nguyên Đường là Trương Tập Nguyên. Nhưng người khác căn bản không ai biết, mà Trương Tập Nguyên cũng là người của Trương gia. Chẳng lẽ nói Trương gia đã sớm âm thầm cấu kết cùng Liệu gia, hoặc là vẫn còn rất nhiều thế lực hơn xen lẫn trong đó. Đường Phong đột nhiên nhớ tới những lời của Liệu Nguyên trước khi chết. Hắn nói chỉ cần Đường Phong chết đi, Thiên Tú cũng sẽ diệt vong. Lúc đó Đường Phong vẫn không hiểu những lời này có ý nghĩa gì. Hiện tại tuy vẫn chưa rõ lắm, nhưng đổi vị trí khác mà ngẫm xem, nếu Thiên Tú biến mất, ai sẽ là người được lợi nhiều nhất. Không kể tới bảo khố thiên nhiên sau lưng Thiên Tú như khúc đình sơn. Chỉ kể tới sau khi Thiên Tú bị tiêu diệt, thì những đệ tử xinh đẹp như hoa của Thiên Tú cũng đủ cho mấy thế lực trong tỉnh An Thành chia nhau. Hay lắm, rất thú vị. Tỉnh An Thành, thậm chí mấy thế lực trong phạm vi địa bàn của Thiên Tú cũng có thể có phần trong việc này. Bất quá, dựa vào mấy thế lực này, e là miệng không đủ lớn để nuốt trọn Thiên Tú. Hai đại cao thủ thiên giai của Thiên Tú cũng không phải là bù nhìn. Xem ra, kế hoạch của mình phải tiến hành sớm hơn một chút. Ít nhất cũng phải moi được thông tin gì đó từ trong miệng Liệu gia. Đường Phong âm thầm hạ quyết định. Bạch Tiểu Lại không biết Đường Phong đang nghĩ gì, nhưng mà loại cảm giác âm trầm khủng bố này khiến nàng không dám có bất kỳ hành động gì. Nhưng bỗng nhiên, loại cảm giác khủng bố này nháy mắt liền biến mất. Đường Phong quay đầu, cười vô cùng sáng lạng. Tiểu Lại, về nhà thôi. Hôm nay thu hoạch không ít. Ngươi không cần lục soát trên người bọn chúng sao? Có thể sẽ tìm ra vài thông tin hữu dụng đó. Đây là lần đầu Bạch Tiểu Lại phát hiện mình đứng trước mặt một tiểu nam nhân chỉ mới luyện cương ngũ phẩm mà cũng bị áp lực. Không cần, trên người bọn chúng ngoài vũ khí ra thì không có gì. Đường Phong cầm lên bao lớn bao nhỏ rơi trên đất, vác lên vai, vừa hát vừa đi về Thiên Tú. Bầu trời bỗng nhiên đổ mưa phùn, mây đen dàn kín trên bầu trời như bị mực váy, làm cho cả bầu không khí trong đất trời có vẻ ngưng trọng hẳn lên. Trở lại Yên Liều Cát, Mộng Nhi và Bảo Nhi vội mang y phục cho Đường Phong và Bạch Tiểu Lại thay. Nếu là lúc trước, đừng nói là cơn mưa phùn, dù là mưa to tầm tã, cũng đừng mong làm ướt đến vạt áo của Bạch Tiểu Lại. Nhưng sau khi thực lực đại giảm, nàng các bạn không thể dùng cương khí đẩy hạt mưa ra. Thực lực thấp, ngay cả những sinh hoạt bình thường trong cuộc sống cũng có nhiều điểm bất tiện. Lấy thất tình cô và chọn ra vài loại dược liệu phù trợ. Đường Phong vui sướng hài lòng, ôm mấy bình rượu bắt đầu làm việc. Mộng Nhi ngửi được mùi rượu, hít hít mũi, oán trách nói. Phạm thiếu gia à, sao người lại uống rượu chứ? Rượu là bằng hữu của nam nhân, tiểu nha đầu như người không hiểu được đâu. Chương 42, đột phá. Đường Phong tìm ra một hũ lớn, đổ hết rượu vào. Đáng ghét. Mộng Nhi cong môi, nhẹ giọng nói thầm. Một nam nhân tốt như vậy, trên người toàn là mùi rượu không ạ, khó ngửi muốn chết đi. Bảo Nhi đứng bên cạnh, che miệng cười duyên không thôi. Người đang làm gì? Bạch Tiểu Lại nhìn Đường Phong, cắt thất tình cô ra thành 4 phần, đem 1/4 ném vào trong hũ rượu. Ngâm rượu thuốc. Đường Phong vừa làm vừa trả lời. Ngươi dùng độc dược, ngâm rượu thuốc. Bạch Tiểu Lại nhất thời dở khóc dở cười. Là thuốc, đều có 3 phần độc. Biết cách dùng thì độc dược cũng biến thành thuốc quý. Còn như không biết, dù là lương dược cũng có thể giết được người. Đường Phong một lần nữa đem miệng bình dán kín lại. Sau đó tìm thêm một cái hộp, cẩn thận đem đống thất tình cô còn lại cất giữ. Rượu mua lần này thật sự không nhiều lắm. Cho hết một cây thất tình cô vào thì quá lãng phí. Cho nên Đường Phong nghĩ muốn đợi sau này có tiền rồi lại mua thêm rượu về ngâm. Tìm một góc râm mát khuất gió,
đem vò rượu đã dán kín cất cẩn thận, đại khái thì phải hơn nửa tháng sau mới uống được. Đường Phong cũng không coi trọng chuyện có thể gia tăng thực lực hay không. Cái hắn muốn chính là bách độc bất xâm. Kiếp trước, mấy lão gia hỏa của Đường môn không sợ bất kỳ loại độc dược nào, đều dựa vào loại rượu thuốc dùng thất tình cô để ngâm này. Bản thân Đường Phong là cao thủ dùng độc, đương nhiên không sợ kẻ nào hạ độc với mình. Nhưng những người chung quanh mình thì không được như vậy. Đợi sau khi ngâm xong rượu thuốc, sẽ đưa cho cô một ít, lại cho hai nha đầu uống một chút. Nếu Bạch Tiểu Lại cũng muốn thì bán cho nàng ta một ít. Dù sao, Bạch Đế Thành thân là thế lực đứng đầu của Lý Đường, chắc chắn không thiếu tiền. Con muốn nói cho cô biết đã xảy ra chuyện gì hôm nay không? Bạch Tiểu Lại đi tới nhẹ giọng hỏi. Cô đừng nhúng tay vào, chuyện của ta thì tự ta giải quyết. Đường Phong nghiêm túc nói. Tuy rằng bằng vào năng lực của Thiên Tú trưởng lão thì có thể dễ dàng giải quyết được chuyện hôm nay, nhưng Đường Phong cũng đã đoán ra không ít manh mối. Một khi có Lâm Nhược Diên tham gia vào, tất sẽ đào thảo kinh xà. Tới lúc đó, dù dẹp yên Liệu gia thì sao chứ? Đường Phong rất muốn biết tại sao mình chết đi, Thiên Tú cũng diệt vong. Ra vẻ gì chứ? Bạch Tiểu Lại xấu hổ, tức giận dậm chân một cái. Hôm nay vất vả cả buổi sáng rồi, buổi chiều ta sẽ giúp cô giải độc. Tối nay ta muốn đi ngủ thật sớm. Dùng xong cơm trưa, Đường Phong lại bỏ ra 2 canh giờ giúp Bạch Tiểu Lại di dời độc tố trong người. Nhưng điều khiến Đường Phong không ngờ tới chính là trong quá trình giải độc, cương khí trong người mình cư nhiên là nhảy lên rất kịch liệt. Không chỉ như vậy, tần suất chấn động của tiểu khô lâu trong đan điền cũng tăng mạnh. Đây không phải dấu hiệu tẩu hỏa nhập ma, cũng không phải do tâm tình bất an. Đường Phong nghĩ tới nghĩ lui, chỉ tìm ra một kết luận tương đối đáng tin. Lẽ nào mình sắp đột phá cảnh giới? Tới thế giới này chỉ mới khoảng 1 tháng, thời gian tu luyện vô thường quyết cũng chỉ dài có ngần ấy. Tuy rằng thực lực vẫn tăng đều đều, nhưng chưa có bất luận dấu hiệu đột phá nào. Từ một người chỉ biết được phương pháp tu luyện đơn giản tới luyện cương ngũ phẩm như bây giờ, nếu là người thường thì phải nỗ lực từ 2 tới 3 năm, thậm chí còn lâu mới được. Nhưng Đường Phong chỉ cần không tới 1 tháng. Hơn nữa tính thời gian, mình cũng sắp tới lúc tấn thăng lên luyện cương lục phẩm rồi. Chẳng lẽ thật sự sắp đột phá vô thường quyết tầng thứ 2 sao? Đường Phong không khỏi cảm thấy vừa có chút hưng phấn, vừa có chút sốt ruột. Hưng phấn là vì tu luyện nhiều ngày như vậy, rốt cuộc cũng có một bước tiến bộ nhảy vượt bậc. Sốt ruột chính là sao lại đột phá ngay lúc này chứ? Đường Phong vốn dự định là buổi tối sẽ đến Liệu gia dạo một vòng, tính sổ với bọn người Liệu gia sẵn tiện tìm kiếm tin tức, cho nên mới đổi thời gian giải độc thành buổi chiều. Nhưng bây giờ thì kế hoạch của Đường Phong lại bị xáo trộn. Bất quá người tính không bằng trời tính, cảnh giới bản thân đã sắp đột phá tới nơi. Đường Phong cũng không quản được nhiều chuyện như vậy. Nhẫn nại ngồi 2 canh giờ giải độc cho Bạch Tiểu Lại xong, sau đó lại đem độc tố này đẩy ra ngoài, cho vào lọ cất giữ. Bây giờ mới khoanh chân ngồi xuống giường, nhắm mắt vận khởi vô thường quyết. Đường Phong không biết lần đột phá này của mình phải tốn bao lâu, chỉ có thể im lặng chờ đợi. Một lần lại một lần vận khởi vô thường quyết, để cương khí trong cơ thể tạo thành nhiều vòng tuần hoàn nối tiếp nhau. Cảm giác của Đường Phong đối với sự vật bên ngoài dần gián đoạn, một lần nữa tiến vào cảnh giới tâm bình như thủy. Cương khí trong người tự như những con cá nhỏ tuần tăng bơi lội vui vẻ, mà cái ao chứa những chú cá này chính là kinh mạch toàn thân. Bỗng nhiên nước trong ao sôi sục, những chú cá dường như sợ hãi, bơi lội càng thêm nhanh, giống như một khắc trước khi cơn bão ập tới, cuồng phong gào thét. Dần dần trên mặt ao dần lên từng đợt sóng, cái ao nhỏ như biến thành lớn hơn, tốc độ bơi lội của đàn cá lại nhanh hơn. Tần suất chấn động của tiểu khô lâu giống như đạt cực hạn, vòng quanh quang mang ngũ sắc không ngừng khuếch tán ra bốn phía. Tới lúc những chuyển động này được đẩy lên tới đỉnh điểm, cái ao nước nháy mắt biến thành một hồ nước mênh mông. Con cá tự như dao long vượt biển, trong chớp mắt tất cả đã biến mất không thấy đâu, hết thảy lại trở thành sóng êm biển lặng. Trong đầu Đường Phong truyền tới một tiếng oanh thật lớn, khẩu quyết cùng tâm pháp tu luyện của vô thường quyết tầng thứ 2 liền xuất hiện, kèm theo một đoạn thông tin lạ, dũng mạnh xuất hiện trong ý thức của Đường Phong, đồng thời truyền tới một thoại thư sướng từ trước tới nay hắn chưa từng cảm nhận được, giống như đột nhiên thoát ra từ khỏi đống gông xiềng trói buộc mình,
một lần nữa lại có tự do. Quả nhiên là đột phá tới tầng thứ hai. Đường Phong một phen kinh hỉ, không chú ý tới đoạn thông tin vừa xuất hiện trong đầu, ngược lại khống chế tâm thần xuyên qua kinh mạch. Kinh mạch cũng không có biến hóa gì, dù sao kinh mạch toàn thân của hắn đã sớm được đả thông toàn bộ rồi, có biến hóa chính là năng lượng bên trong kinh mạch. Trước đây, những cường khí này có vẻ khá mỏng, hiện tại chẳng những nồng đậm hơn rất nhiều, ngay cả khả năng lưu giữ cũng tăng lên gấp bội, hơn hẳn lúc trước gấp mấy lần. Tâm thần dần lại bên trong kinh mạch một hồi mới lưu chuyển dứt ra, chuyển tới đan điền. Tiểu khô lâu trong đan điền vẫn duy trì tư thế ngồi khoanh chân như cũ, một thân xương cốt trắng noãn nhìn qua rất trang nghiêm, nhưng tiểu khô lâu bây giờ lại khác xa một trời một vực so với trước kia. Đường Phong còn nhớ rõ lần đầu tiên nhìn thấy nó, cẳng cơ xương cốt của nó chỉ như một đứa trẻ mới sinh, yếu ớt vô cùng. Nhưng hiện tại, tiểu khô lâu toàn thân vẫn trắng noãn như trước không đổi, nhưng xương cốt lại cứng rắn như ngà voi, phát ra quang mang trong suốt. Không chỉ như vậy, tiểu khô lâu mỗi lần rung động, năng lượng được sinh ra cũng nhiều hơn. Tâm thần xoay quanh tiểu khô lâu vài vòng, Đường Phong không khỏi sinh ra một loại ảo giác. Tiểu khô lâu chính là mình chính là tiểu khô lâu. Nói trắng ra, tuy tiểu khô lâu lớn lên là việc đáng mừng, nhưng Đường Phong vẫn không biết cương tâm của mình rốt cuộc là có tác dụng gì. Năng lượng cương tâm của người ta một khi điều động ra, nhất định có thể nâng cao thực lực bản thân tới một mức độ nào đó. Nhưng mấy hôm nay, Đường Phong đã thử rất nhiều lần, nhưng vẫn không thể nào điều động năng lượng của cương tâm. Tác dụng của tiểu khô lâu là gì, vẫn còn là một ẩn số. Chương 43: Lẻn vào Liễu gia. Mặc kệ tu luyện lâu như vậy, đột phá tới tầng thứ hai của vô thường quyết đã là chuyện vui rồi. Kiềm chế tâm tình kích động, Đường Phong lấy khẩu quyết và tâm pháp tu luyện của tầng thứ hai ra xem một lượt. Cách luyện của tầng thứ hai và tầng thứ nhất cũng không khác nhau là mấy, chỉ có lộ tuyến vận công là hơi khác đi, sẽ dùng tới vài loại kinh mạch không thường dùng mà thôi. Nếu người khác muốn tu luyện vô thường quyết, trước tiên phải đả thông kinh mạch toàn thân mới có thể tiếp tục luyện xuống. Những ngày đầu tiên, Đường Phong tới thế giới này, kinh mạch toàn thân đã được 10 năm tu vi quỷ thần đã thông hoàn toàn. Đây là điều may mắn cho Đường Phong, xem như Đường Phong đã được lót rất tốt. Hiện tại chỉ cần thay đổi thói quen tu luyện một chút là được. Đối với Đường Phong mà nói thì quả thực dễ như trở bàn tay. Bỏ qua khẩu quyết và tâm pháp, Đường Phong lại xem xét đoạn tin tức thần bí. Đây là thứ xuất hiện trong đầu Đường Phong cùng với tâm pháp tầng thứ hai. Vừa nhìn một cái, Đường Phong lập tức vui mừng khôn xiết. Lúc trước, khi nhận được vô thường quyết, Đường Phong chỉ biết sau này nếu tu luyện thành công, có thể sử dụng một chút kỹ năng thần kỳ. Đường Phong cũng rất nóng lòng mong chờ, chỉ là không ngờ tới, mong muốn này lại biến thành sự thật nhanh như vậy. Một đoạn tin tức này chính là một trong những năng lực thần kỳ kèm theo vô thường quyết. Mị ảnh không gian, đây chính là tên của năng lực này. Mị ảnh không gian, tập trung sức mạnh của 5 âm hồn, có thể mở ra một không gian bên người để cất giữ đồ vật. Độ lớn nhỏ của không gian còn tùy thuộc vào thực lực bản thân của âm hồn. Một khi thi triển năng lực này, trước tiên nhất định phải có được 5 âm hồn. Muốn có được âm hồn, nhất định phải giết người. Hơn nữa, chỉ những người chết trong vòng nửa canh giờ, tập hợp linh khí tồn đọng này mới có thể tạo ra một cái âm hồn. Nói cách khác, nhất định phải giết 5 người. Dù sao, thiên hạ cũng không có bữa ăn nào không phải trả tiền. Muốn đạt được thứ gì thì phải trả một cái giá tương tự trước tiên. Sau khi đã hiểu được về năng lực này, Đường Phong không khỏi mỉm cười. Cũng may là hôm nay có đột phá, bằng không, chờ mình xử lý xong đám người Liễu gia mới đột phá thì quá lãng phí. Quay đầu nhìn sắc trời đã sớm tối mịt, còn có màn mưa trải dài vô tận. Trên trời thỉnh thoảng lại có vài tia chớp hung tợn xẹt ngang qua. Lát sau mới truyền tới vài tiếng sấm ầm ầm. Thời gian vừa đúng. Đường Phong đứng dậy, lấy ra chiếc bình đựng độc dược, bước ra sau mỗi lần giúp Bạch Tiểu Lại giải độc. Sau đó lại bỏ toàn bộ mấy cây phi châm vào. Yên thảo chi độc bá đạo như vậy, ngay cả thiên giai cao thủ như Bạch Tiểu Lại cũng phải chịu thua. Huống hồ chi là mấy tên trong Liễu gia. Tìm ra một bộ quần áo màu đen mặc vào, Đường Phong mở cửa phòng, nhìn chung quanh, rón ra rón rén đi ra ngoài. Sau đó nhẹ nhàng khép lại cửa phòng, nhún người nhảy ra khỏi Yên Liễu Các. Đường Phong vừa đi không bao lâu, cửa phòng của Bạch Tiểu Lại cũng chậm rãi mở ra.
Bà Tiểu Lại chăm chú nhìn về hướng Đường Phong biến mất, khẽ cau mày, có ý muốn đuổi theo xem như thế nào, nhưng lại nhớ tới câu nói của Đường Phong lúc sáng nên đành nhìn xuống. Mấy ngày nay sống chung cũng đủ để cho bà Tiểu Lại hiểu một chút về tác phong làm người của Đường Phong. Đừng thấy hắn ngày thường ba hoa cười cợt, ra vẻ cợt nhã, một khi đã nghiêm túc thì nghiêm túc hơn bất kỳ ai. Một khi hắn đã không muốn mình nhúng tay vào, nếu mình tùy tiện hành động còn có thể chọc giận hắn. Bất quá, Bạch Tiểu Lại mơ hồ nhận ra, Đường Phong nửa đêm ra ngoài như vậy nhất định có liên quan tới chuyện xảy ra lúc sáng. Đường Phong đang chạy như bay ra khỏi Thiên Tú, đương nhiên không biết hành tung của mình đã bị bại lộ. Cho dù hắn có cẩn thận hơn, nhưng thủy chung vẫn không thể nào gạt được người từng là thiên giai cường giả như Bạch Tiểu Lại. Dù sao, chênh lệch cảnh giới cũng quá lớn. Thiên Tú đối với Đường Phong mà nói thì đã quen thuộc tới mức không thể quen thuộc hơn. Quẹo qua vài đường, Đường Phong đã trực tiếp chạy ra khỏi Thiên Tú. Quay đầu nhìn lại, thật không ai phát hiện ra mình. Đường Phong liền mỉm cười, thi triển kinh hồng lược ảnh, nháy mắt đã lướt ra thật xa. Trong khoảng thời gian này, Bảo Nhi và Mộng Nhi đã tra ra vị trí cùng tình trạng đại khái của Liệu gia. Tuy hai nhà đầu không biết Đường Phong muốn có những tin tức này làm gì, nhưng các nàng vẫn không hỏi. Khoảng nửa nén hương, Đường Phong đã đi tới tỉnh An Thành. Đêm khuya thành vắng lại thêm trời mưa. Bên trong tỉnh An Thành, mọi người đã sớm ăn giấc. Trên đường không có bất kỳ ai qua lại. Tìm được đúng hướng tới Liệu gia, Đường Phong giống như một con báo đốm mạnh mẽ, lại như một cơn gió mạnh, dưới chân không phát ra bất kỳ tiếng động nào, tùy ý điểm nhẹ vài cái trên hai bên đường, thân hình biến hóa thất thường. Không bao lâu sau, đại trạch của Liệu gia đã gần ngay trước mắt. Trong ba gia tộc ở tỉnh An Thành, Liệu gia là thế lực nhỏ nhất, tiếp theo là Hoàng gia, lớn nhất chính là Trương gia. Bằng không thì lão bản tộc Nguyên Đường cũng sẽ không phải là Trương Tộc Nguyên, mà có thể là một tên Hoàng Tộc Nguyên hoặc là Liệu Tộc Nguyên. Mặc dù là gia tộc nhỏ nhất, nhưng cơ nghiệp của họ tại tỉnh An Thành cũng không nhỏ chút nào. Đại trạch nằm trên một đoạn đường tương đối phồn hoa của tỉnh An Thành, kéo dài hơn nửa con phố. Bên ngoài có không ít gia tướng đội mưa tuần tra. Chỉ có điều Liệu gia nhờ vào nấp dưới bóng của Thiên Tú Tông, ngoài trừ hai đại gia tộc còn lại trong thành ra, thì không ai dám tới sinh sự. Lại thêm đêm nay mưa lớn, cho nên mấy tên gia tướng này cũng có chút lơi là. Có người còn đem cả rượu thịt ra, vừa tán chuyện vừa uống rượu ăn thịt. Đối với Đường Phong mà nói, phòng vệ như vậy thì cũng giống như trang trí mà thôi. Tìm một chỗ không có người, Đường Phong lướt qua tường cao, trực tiếp tiến vào bên trong Liệu gia đại trạch. Liệu gia có một gia chủ, ba trưởng lão, thực lực tuy rằng không cao lắm, nhưng so với Đường Phong hiện tại thì vẫn mạnh hơn, đều là huyền giai cảnh giới. Huống chi, đây là lần đầu tiên Đường Phong tới Liệu gia, căn bản là không biết mấy người này sống ở nơi nào. Xem ra phải tìm một người biết rõ đường để hỏi. Bất quá mấy tên gia tướng kia đều tùm năm tùm ba, đánh lén bọn chúng thì không thành vấn đề, nhưng xử lý thi thể thì có chút phiền toái. Tốt nhất là tìm người nào đi riêng mới được. Đang lúc suy nghĩ, Đường Phong đột nhiên nhìn thấy một nữ nhân có bộ dạng trông như nha hoàn, đang lén lút chạy tới từ bên kia, vừa bước nhanh tới, vừa quay đầu nhìn chung quanh, dáng vẻ giống như có tật giật mình. Chính là cô. Đường Phong hạ quyết tâm, liền bám theo. Coi như ông trời cũng muốn giúp Đường Phong. Nhà hoàng này chẳng những không đi tới những chỗ đông người, mà ngược lại càng đi càng hẻo lánh. Cho tới khi nàng đi tới cạnh một dạ sơn trong hoa viên, xoay người chui vào trong sơn đồng bên trong dạ sơn. Đường Phong đang chuẩn bị xuống tay, đột nhiên lại nghe được tiếng hít thở kiềm chế của một người khác. Ngay sau đó, một giọng nói đói khát và hèn mọn truyền tới. Bảo bối à, cuối cùng thì nàng cũng tới rồi, để ta chờ lâu muốn chết. Gấp cái gì chứ, Tam trưởng lão hôm nay tâm trạng không được tốt, vừa nãy còn đỡ giận Tam Bành, ta vất vả lắm mới hầu hạ hắn xong đó, thừa dịp hắn bị gia chủ gọi đi mới có thời gian tới đây. Đừng nói, để ta hôn một cái nào.